Hello, xin chào các bạn, mình là Linh. Chào mừng các bạn đến với channel Go Go Matrix. Các bạn ơi, đố các bạn mình đang đứng ở đâu? Phía sau lưng mình chính là đỉnh núi Bromo đó. Và trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn hành trình khám phá Bromo nha. Nào, mời các bạn cùng mình bắt đầu video thôi. Tiếp tục hành trình trekking Đông Java, Indonesia. Ngày cuối cùng này, sau khi nghỉ một đêm tại homestay thì 2 giờ sáng hôm sau là bọn mình thức dậy và 3 giờ bắt đầu lên xe Jeep để di chuyển đến địa điểm ngắm mặt trời mọc. Xe Jeep di chuyển khoảng 30 phút là dừng lại, sau đó tụi mình sẽ đi bộ từ ngoài vào bên trong. Mặc dù chuyến đi lần này bọn mình lựa chọn là đi vào ngày trong tuần, nhưng mà mình đã khá bất ngờ về sự đông đúc ở đây. Và có một hàng dài xe Jeep nối đuôi nhau ở cả hai hướng luôn, nên là xe Jeep của ai mà tới sớm thì sẽ được dừng ở trong, đi bộ vào gần hơn. Càng tới trễ là xe Jeep càng dừng ở ngoài, càng xa là đi bộ đường càng dài. Xe Jeep dừng ở ngoài và tụi mình sẽ đi bộ lên cái điểm mà để ngồi để chờ ngắm mặt trời. Bây giờ là 3 giờ rưỡi. Trên đường đi thì có nhiều quán ăn và quán nước để tụi mình có thể mua đi. Mặt trời hôm nay dự báo là 5 giờ 15 mới mọc. Và trong lúc chờ, thay vì ra ngoài bị lạnh ấy, ở Bromo thì lạnh hơn ở Ijen rất là nhiều. Nên là tụi mình đã tấp vào một quán tạp hóa ở đây để ngồi hơ lửa rồi ăn sáng, chờ tới giờ mới đi ra ngoài tìm chỗ đẹp để ngắm mặt trời mọc. Bây giờ mới có 3 giờ rưỡi và trong 5 giờ 15 mặt trời mới mọc, nên là tụi mình ngồi ở đây nghỉ chờ mặt trời mọc thì tụi mình sẽ ăn mì và có thể uống cà phê. Một trong những trải nghiệm mà mình cực kỳ mong chờ đó chính là được ngắm vẻ đẹp của ngọn núi lửa Bromo khi mà được ánh sáng mặt trời đầu tiên trong ngày chiếu vào. Sau đó thì tụi mình sẽ được đặt chân đi dạo trên miệng núi lửa vẫn còn hoạt động tại Đông Java, Indonesia. Nghĩ đến hành trình ngày hôm nay thôi là cực kỳ thích rồi. Tụi mình sẽ ăn sáng, rồi ăn gói nước, mình sẽ ăn mì dọn. Mì này tên gì mọi người? Indomie. Mì Indomie này ở Việt Nam cũng có bán nữa, và hồi xưa đi làm thuê mình rất là hay ăn mì này luôn. Chào anh. Đậu chiên. Có đậu hũ chiên nữa nè mọi người. Đúng thế. Ý là không cần cái chút hả? Ý là không cần cái chút hả? Biết đâu người đâu ăn vậy thôi chứ. Thì cái này là nên có cái chút hả? Ở trong ruột của cái đậu hũ ấy nó có miếng, người ta dồn miếng ở trong. Mà đậu hũ này cái vỏ nó chua chua nhỉ? Đó là cái đâu phải cái đó là Nước tương hả? tương hả? Rồi lấy tương ớt. Đậu hũ là kỳ vậy? Đậu hũ là kỳ bên trong Nó bỏ miếng. Sẽ ăn với tương ớt. ăn thử ngon. Ngồi ra một cái áo khoác đi ngồi ra 25.000 sao? 20 hả? 20 hả? Ăn với tương ớt ngon hơn á. Cái đó ngon không? Ăn với tương ớt được á. Đang giòn ăn với nước. Hay là mình làm miếng chị nhỉ? Chị chia đôi. Hai người nó không được. Sao tất cả mình đã thuê một cái áo khoác. Yes, ok. Như một con gấu trúc luôn. Hồi nãy ở trong nhà không lạnh nhưng đi ra ngoài rất là lạnh. Bây giờ là 5 giờ thì tụi mình sẽ đến cái khu vực để lát ngắm mặt trời mọc. Hiện tại rất là đông, tụi mình sẽ tìm một chỗ để ngắm. Ăn sáng và ngồi đến khoảng 4 giờ rưỡi thì tụi mình bắt đầu đi ra ngoài để tìm vị trí đẹp, ngắm được toàn cảnh mặt trời mọc và ngắm rõ nhất khung cảnh của núi lửa bốc khói vào buổi sáng. Các bạn có thấy cái gì không? Là mặt trời chuẩn bị mọc đó, một mảng trời đỏ cam rực rỡ luôn. Khung cảnh này vẫn còn tối nên chưa thấy rõ đâu. Nhưng mà chờ khoảng một chút nữa, khoảng 5 giờ, mặc dù mặt trời chưa mọc hoàn toàn lên, nhưng mà ánh sáng đã đủ để rọi vào mọi thứ ở đây nhìn rất là rõ. Và mình nhìn thấy được một biển mây siêu đẹp luôn. Xa xa là dãy Ranger cùng núi lửa Bromo, thật sự rất là đẹp. Đẹp một cách động lòng người, đẹp một cách không tin vào mắt mình luôn.
Lưng mình là núi Bromo. Mình đứng đây để ngắm mặt trời mọc. Mặt trời mọc thì mọc bên tay phải, lưng mình dâng lên. Đối diện khu vực mặt trời mọc chính là núi Bromo. Mọi người sẽ đứng đây và ngắm nhìn núi hồi nãy á, có cái khói ở trong núi bay lên rất là đẹp. Rất là đông. YouTuber của chúng ta đang đứng ở kia. YouTuber mới nổi. Xếp hàng chờ chụp hình nè. Đang xếp hàng chờ chụp hình. Trời ơi, it's so dirty. Oh, look at this. Không sao Em vừa làm rớt. Sao khi chụp ảnh xong mình nói như nè mọi người. YouTuber của chúng ta đang chụp hình cho tất cả mọi người. Rồi, núi lửa Bromo có độ cao 2.329m và ngọn núi lửa này thì vẫn còn hoạt động. Nó thuộc dãy Tengger nằm ở Đông Java, Indonesia. Lần gần nhất mà núi lửa hoạt động là vào năm 2016. Trước đó nữa thì vào năm 2010 nó đã trở mình và phun lên trời những cụm khói cao đến 2 km. Mặc dù nguy hiểm là vậy nhưng mà Bromo vẫn rất là nổi tiếng và là một trong những địa điểm nổi tiếng nhất, thu hút khách du lịch nhất tại Đông Java, Indonesia luôn. Hàng năm mình vẫn thấy có khá nhiều khách du lịch từ Việt Nam đến Đông Java để thực hiện trekking cụm 3 địa điểm bao gồm núi lửa Bromo, hồ Axis Ijen và thác ngàn dòng Tumbak Seo. Thời điểm mình đi đợt này là tháng 8 và mình chọn đi ngày trong tuần nên là mình thấy ngoài đoàn mình là người Việt ra thì hầu như toàn là khách nước ngoài không có gặp đoàn khách người Việt nào khác. Sáng nay thì tụi mình đi ngắm mặt trời mọc tại King Kong Hill. Điểm ngắm mặt trời ở Bromo có 2 điểm và tụi mình lựa King Kong Hill là cái điểm thấp hơn. Tuy nhiên mình thấy cái view này khá là đẹp và mình nghĩ là chỗ này sẽ vắng hơn nhiều. Cái chỗ kia mình có đọc review như vậy. Và sau khi mà ngắm mặt trời mọc và chụp ảnh xong á, bây giờ tụi mình sẽ đi qua khu vực Bromo để leo lên miệng của Bromo. Nè, bây giờ đi nha. Hồi sáng á, xe Jeep dừng ở ngoài tụi mình đi bộ vô. Tại vì quá nhiều xe nên xe không chạy vô được. Giờ tụi mình phải đi bộ ra mà. Hồi sáng đi bộ vô mình không có cảm giác nó đi bộ ra xa như thế này đâu. Hồi sáng thì dọc đường này là xe Jeep hai bên đường hết luôn. Còn bây giờ mọi người đã về bớt rồi nên là vắng hơn đó. Tụi mình đang trên xe Jeep để chuẩn bị đi tới Bromo. Từ chỗ ngắm mặt trời mọc sau mà tụi mình di chuyển khoảng 5 phút là sẽ tới phía dưới của Bromo. Tại đây á, thì xe sẽ tìm địa điểm cho tụi mình dừng để chụp ảnh với xe Jeep. Sau đó là có 2 option, một á, là mình sẽ thuê ngựa để đi lên, hai là mình sẽ đi bộ lên. Mình quyết định là mình sẽ đi ngựa để lên lát đó mình mới đi bộ xuống. Và ở đây á, thì rất là bụi nha các bạn. Đây team mình sẽ dừng ở đây chụp. Bên kia có team khác. Đấy, mỗi team sẽ dừng xa nhau như thế này. Nên là mình sẽ không có sợ là bị trùng, bị dính nhau hay là phải chen chúc chờ đợi. Giờ mình sẽ chụp hình với xe Jeep. Xin chào. Chị sẽ gửi em một tí nha. Mình sẽ tới đây mình sẽ đi bé ngựa này để lên trên đỉnh. Okay, I will go. Play. Okay. 1, 2, Pak, cari jalur foto dulu. Ayo foto. Yes, I want photo. You hold this. Okay. Đây là lần đầu tiên mình đi ngựa luôn ấy. Lúc nãy ngồi lên á, khi bé ngựa vừa di chuyển thì hơi lắc lắc mình có sợ. Nhưng mà bây giờ thì đã quen hơn rồi.
Sau khi đi ngựa lên tới đây á, thì mình sẽ còn phải leo thêm một cái bậc thang rất là cao mới lên được trên 200 bước á, là tầm 200 bước. Giờ sẽ bắt đầu hành trình leo thang. Ở phía xa xa đó các bạn thấy không? Đấy, chỗ này là chỗ sẽ leo thang. Đi từ cái điểm trả ngựa lên tới cái bước đầu tiên của bậc thang rồi mà mình đã thấy mệt rồi mấy bạn. Bây giờ mình sẽ vượt hết cái bậc thang này để lên. Bây giờ mình sẽ tới vạn lý từ người. Vạn lý từ người, đúng rồi. Chính xác. Phải tranh thủ đi thôi. Đây là vạn lý từ người. Cố lên. Hôm nay mình đi trekking mà, mình sẽ đi được. Sau khi đi ngựa từ ngoài cổng vào, leo qua khoảng hơn 200 bậc thang thì mình đã lên được tới miệng của núi lửa Bromo. Và các bạn có thể nhìn thấy được ở dưới không? Ở dưới chính là khói của núi lửa đang bốc lên đó. Thành quả xứng đáng. Không chỉ là ở đây nhìn xuống thấy được trong lòng núi lửa và khói đang bốc lên ở vị trí này, khi mà mình nhìn ra xa mình cũng thấy được cảnh rất là đẹp. Thật sự cảnh rất là đẹp, rất là thích luôn á các bạn. Đây là cảnh khi mà đứng ở trên miệng núi lửa mình nhìn xuống. Phía ngoài xa xa đó là chỗ điểm dừng đi ngựa vào. Sau đó thì tụi mình sẽ đi bậc thang để lên. Sau khi đi qua khỏi cái đoạn có rào chắn á, thì đi lên một đoạn nữa chính là cái miệng núi lửa không có rào chắn. Đây, từ đây mình có thể nhìn xuống núi lửa. Và đường đi khá là nhỏ, chỉ đủ 2 người đi thôi. Cảm giác đi bộ trên miệng núi lửa rồi nhìn xuống lòng núi lửa nơi mà những ngọn khói trắng đang bốc lên, mình cảm thấy là mình vừa chinh phục được một mục tiêu mình đã đặt ra trong năm nay. Và cũng cảm thấy thiên nhiên thật sự rất kỳ vĩ. Mặc dù mình biết là núi lửa sẽ tiềm tàng những nguy hiểm khó lường nếu mà nó phun trào, nhưng mà tạo hóa và sự kỳ bí của trái đất vẫn luôn là cái gì đó rất thu hút mình, khiến cho mình muốn được khám phá, muốn được tận mắt nhìn thấy nhiều hơn. Sau khi đã xem và chụp ảnh trên đây rồi thì mình sẽ đi xuống. Đường đi khá là nhỏ và hẹp. Có những bạn nào sợ độ cao thì không có dám ra xa. Nhưng mà đường này mình nghĩ là đi 2 người được. Nãy mình đã leo bậc thang này để lên nè, bây giờ mình sẽ leo bậc thang này để xuống. Hồi nãy mình đi ngựa lên nhưng mà bây giờ mình sẽ đi bộ xuống để xem quãng đường đi bộ khác gì so với đi ngựa. Đi bộ để trải nghiệm được hết cung trekking này. Lúc nãy thì mình đi ngựa lên nhưng mà bây giờ thì mình sẽ đi bộ xuống. Và nói thật là ở đây Bromo nó đẹp nhưng mà nó rất là nắng và rất là bụi luôn ấy. Rồi những lúc mà chụp hình thì mình gỡ khẩu trang, chứ còn lại đều phải đeo khẩu trang, chứ không là sẽ rất là ảnh hưởng tới hệ hô hấp luôn. Đường đi bộ xuống thì sẽ xuống dốc nhiều. Hồi nãy đi lên thì lên dốc nên mình đi ngựa, còn bây giờ xuống dốc thì mình sẽ đi bộ. Ngựa thì sẽ đi ở dưới, còn người sẽ đi ở trên đây. Chứ người mà đi chung đường với ngựa cái là bụi xỉu luôn các bạn. Nhưng mà chỉ được đoạn này thôi, ra đoạn ngoài kia thì lại đi chung rồi. Mình sẽ cho các bạn thấy hậu quả của việc đi sau những con ngựa là như thế nào. Đấy, ngựa đi phía trước để lại rất nhiều bụi phía sau. Đi sau là hết bụi, đã luôn. Sau khi leo dốc xuống xong thì mình sẽ còn đi thêm một đoạn đường dài để ra ngoài bãi đổ xe Jeep nữa. Bây giờ đi đường bằng nên sẽ khỏe hơn. Tại vì trong cái lane tour này á thì tụi mình sẽ đi ngắm mặt trời mọc, xong đi qua Bromo, xong rồi mới đi về đi ăn sáng. Tụi mình kết thúc. Bây giờ mới 9:15 hả, là mình đã kết thúc xong cái việc lên để khám phá núi lửa Bromo và đi xuống. Tầm 9:30 rồi tụi mình sẽ bắt đầu đi ăn sáng, kết hợp ăn trưa luôn.
Cảm ơn vũ trụ đã giúp mình gặp được những người bạn đồng hành cùng với mình trong chuyến đi lần này. Những con người mà trước đó không quen biết nhau nhưng mà sau một chuyến đi thì trở thành những người bạn của nhau. Và mình cũng cảm ơn hai bạn Nico và Kat, hai bạn local guide đã đồng hành cùng tụi mình trong 4 ngày, lo cho tụi mình chỗ ăn, chỗ ở rồi chở tụi mình xuyên suốt các chuyến đi nữa. Cảm ơn bé ngựa trắng đã chở mình từ chân núi lên đỉnh núi để mình vẫn còn sức lực đi dạo và ngắm nhìn núi lửa Bromo trọn vẹn hơn. Và cảm ơn tất cả các bạn, những người đang xem video này của mình, những người đã, đang và sẽ tiếp tục đồng hành cùng mình trong cái hành trình kế tiếp. Mỗi lượt xem của các bạn đều là động lực, là niềm cổ vũ mình chia sẻ nhiều hơn những chuyến đi, những trải nghiệm, các điểm đến thông qua từng thước phim trên kênh YouTube này. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Và video này đến đây cũng kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Bye bye.